Ôi ông kia. Nào anh đây mà, khổ thật đi. Bình thường thứ bảy anh đi từ tối thứ bảy tới sáng thứ hai mới về, mà hôm nay lại ở nhà cứ coi xe cả ngày này. Mọi hôm mới là khác, còn hôm nay khác. Hôm nay người yêu anh rủ đi chơi. Lớn rồi, Chơi bốc phét ít thôi. Lựa xe mãi từ sáng đến giờ, chưa biết chọn xe nào. xe nào chưa rút hồ sơ còn bị số thì đi thôi chứ hả? Mà anh thấy mấy con mà chưa rút hồ sơ lại không hợp với anh cho lắm. Thế anh định như nào để em tư vấn cho? Tư vấn nói chung cái nhu cầu của anh thì cũng không thể nào mà biết được mà tư vấn được cả. À, khó thế à? Bim mẹc Audi rồi Không phù hợp. rất đau đầu luôn. Không biết chọn xe nào cả. Giờ như nào nhỉ? Chẳng lẽ nhà bán xe lại không đi ô tô? Thì thôi được rồi, anh có quyết định riêng của anh rồi. À, đi Mercedes này. Anh có quyết định riêng của anh rồi. À, đủ đi GL luôn à? Lấy con này đi cho tiện. Ơ,